Xin chào các bạn, hôm nay Shop Đồ Chơi Việt sẽ giới thiệu với các bạn khẩu súng lục bắn đạn thạch, khẩu cá lóc. Đây, khẩu cá lóc này. Thì khẩu cá lóc này các bạn sẽ được tặng một đồng giảm thanh. Các bạn xài vào đây. Đây là giảm thanh. Khẩu các bụp nhá. Chúng ta đã được tặng một ống ngắm. Đây, ống ngắm laser luôn nhá. Đây là con pin này, pin nó sẽ nằm trong này, rút ra này. Khi bạn rút ra các bạn bật lên. Đây, các bạn phải tia cái tia xanh xanh nhá. Tia xanh xanh nhá. Đây là tắt đi sau rồi. Đấy. Được tặng một chiếc ống laser, đây là laser nhé. Mình sẽ bật lên cho các bạn xem. Đấy, đỏ đỏ này, bạn thấy đỏ chưa? Đấy, đỏ đỏ này. Laser chúng ta sẽ nắp phía dưới này. Các bạn xem mình nhắm nhé. Chúng ta sẽ lắp phía trên. Đây, thì thế là xong. Chúng ta sẽ tặng một bia tập bắn. Bia này là bia tập bắn, chúng ta sẽ treo lên và chúng ta bắn vào thành điểm theo cái này. Đạn khi mua chúng ta sẽ được tặng 2 gói đạn như thế này. Đó. Một chiếc kính để phía nút đạn, chúng ta sẽ để đạn phía dưới. Đây là đạn. Công tắc là cái công tắc này lấy đạn. Đây là còi, chúng ta sẽ bấm vào đây, thì nó sẽ nhả bằng đạn phía dưới này. Còn đạn thì đây chính là đạn thạch, đây là chính là đạn. Giờ mình sẽ bắn thử cho các bạn xem. Các bạn nếu là ngâm đạn đúng 7 mm thì bắn nó sẽ chuẩn hơn nhé, ra đều hơn. Còn ngâm nhỏ quá thì sẽ gây cho nó đạn ra không đều, và đạn ra cứ đôi bên một thôi. Đạn này có rất nhiều nên giờ mình chả sợ. Các bạn bấm cái này cho nó lên đi đã. Thì là nó lên đến cái đầu này được. Đấy. Đạn rơi bắt đầu. Lên lại nhá. Giờ mình sẽ bắn thử ở trên cái bia tập bắn cho các bạn xem. Đó, ra đấy. Các bạn thấy chưa? Bắn rất khỏe. Giờ bây giờ mình sẽ bắn thử trên cái bia tập bắn cho các bạn xem. Do mắt hơi kém nên mình sẽ thu gần phạm vi và bắn cho nó dễ. Bạn nào mà mắt tinh có thể đẩy xa ra và tập bắn. Giờ mình sẽ bắn. Chưa ra đạn. Đấy, ra rồi đấy. Đấy. Trúng chân rồi, chân là không đổ. Đấy. Này dễ nhìn hơn. Chưa.